Trên lưng châu giá nấu trên bờ đây này. Hồi đổ quá. Đi trên lưng châu giá nấu trên bờ đây này. Đi nhâm sống mẹ mình cây hoài gì chứ mấy cái gì vậy ta chỗ ta đang ăn mà cái cây hoài gì chứ người ta đi chậm chuỗi đi trên lưng châu giá đâu mà nhận đi đủ ăn không miếng hả em không thấy mặn hả không thấy ngon ngon hơn con bán ăn đó hả tiền đất vui à tiền đất vui có bánh tráng quá giòn tôi còn một cái bánh tráng không giòn rồi ba bi em thấy mệt mỏi không? Có người ta bàn có nói chuyện lắm mà mình đi các bạn ở ra mới nói chuyện luôn lắm mình đâu có biết đây đâu người ta đánh giá mình đó cái bên này đánh giá chúng tôi nhà tay mua quá không làm luôn á bánh tráng đó nào mà gửi đâu vô tao nói hiểu không nghe đúng đèn thôi má đang ăn cái bít cây hoài mấy nỉ điên vậy nè phải ra vô không nói hôm nay là lai công trời ơi bánh tráng giòn đúng không bẻ cái rợp thấy chưa phi bất kỳ rồi mày điên hả happy birthday bữa nay có sinh nhật tao đâu mày điên nữa đứa nào nó sinh nhật tao vậy đứa nào nó sinh nhật tao cái nốt birthday makan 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 ini makan
khác đi. Không, hai cái những trái nhau. Đang ăn cũng mấy cái xếp thích chậm cái mặt bây giờ. Cái gì? Ý là đang ăn mà cũng bắt ta đỏ thêm từng đợt cái đấm vô mặt bây giờ ý. Rồi cái khăn hả? Ừ. Hiểu hả? Chưa hiểu hả? Đúng rồi, những gì mà Sao đưa chữ Trung Quốc ra nhưng không hiểu mà mấy cái chữ này ra phải hiểu. hiểu mà chỉ là không hiểu trời ơi, nói được hiểu được thôi. Lớp organ ra, lớp organ, lớp organ. Hello Như. Lớp organ.